Chính bố mẹ của mình là như vậy. Đây là cặp chim non chuồng đẻ, các bạn làm hạ thổ như này cho cây, cho rổ cám, rất là hoang dã tự nhiên. Đây là những chú chim non. Này biết biết mổ rồi nhưng mà rất thuần, tự ăn thóc tốt rồi.